Anh Thị ơi, hướng anh Thị nhá. Chiêu mẹ cô dâu kia để vào được. Cái bán lý bên sao được. Vào thì chẳng đeo gì. Vào. Đừng đùa. Không phải làm kiểu gì. Thôi à, phết đấy. Chơi đâu? Tuấn này, em lù lại tí. Cười gái Tuấn. Tuấn này. Cờ này vào đừng. Ép vào. Nào, sao chưa chấp đi. Ai chấp đi. Vỡ mồm. Vào đi. Ai xong chưa chấp đi. Chấp không? Rồi, góc rồi. À bên. Miền ơi, đừng cái bàn miền. Lớn rồi nó vào địch con này. Anh Thi ơi, quay lại anh Thi ơi, anh Thi quay. Mạnh vào bắt đi. Mạnh, bắt được, bắt đi. Càng thế nhỉ. Đã bắt. Đáng nhớ quả em đeo luôn nhờ thì Mạnh này nó vu phá lưới mẹ. Nhiều bàn. anh chỉ thấy kia đi theo nó liếu xả đi vào cột thì bắt sẽ đeo. Trừng sĩ Tấn chậm tới. Bạn không già đâu. Chưa. Úi giời. Thấy góc này có xì xào à? Tuấn này. À Tuấn. Thấy góc này có xì xào. Sân vận bây giờ xấu hơn thật. Lập bập hơn cả hôm trước, nhìn thế thôi. Không nhìn đá sân ông sướng mà đại luôn. Thấy chưa? Mẹ không già ấy chưa? Sân mà đá tích này. Sân này đá tích này. Vãi đàm đều đã mới sướng nhỉ. Đâu. Không dậy được. Mấy. Trời ơi, đá nó déo chặt. Chuyện này phải cho nó đá. Cho nó đá nó nhạt. Cú này. Ra anh. Chết rét. Em nuôi ra đi. Tân màn hình. Tân.
Trận này cho nó đá này. Vào đi, một tầng vào đi. Đủ lắm. Sáng họ đi lột tao làm tối. Gọi nhắc đi nghe gì. Nôn mẹ điện về từ buổi. Nhờ thằng Long bắt được trận này nữa. Tai đất. Ai à? Mày Điên à? thì không nhờ sao thằng Long đang bắt trận này. Không ngờ. Trận nào? Ôi, va. Rồi quay rồi, quay rồi. Anh không. Đang chạy. Anh thì anh quay hết anh thì ạ. Quay hết rồi. Quay hết rồi. Vân ở đây vẫn còn đủ hai mà. Đơn giản. Tiếng về trước. Cố tình ấy nhờ. Gọi cho Phương là Nó không ghia, vừa phê mình không mảy đâu. Nó không ghia. Không chung kìa. Vừa ra nó ở góc đấy rồi. Không tỉnh các bạn mình. 10 giờ tỉnh các bạn mình. đang đâu đấy ông ơi? Ôi, đang nhà. Đi ra sân bóng rồi à? Điêu với lồn là vừa ở đây xong. Hả? Tôi đang đây này, ra đi xem nào. Vậy là. Sút đi Khang ơi. Xem nó chán quá rồi. Chậm thế không nhìn được sao? Tăng tuần đã. Phải lồn vừa ở góc kia xong đã về nhà rồi. Nhanh vào lồn nào. Vừa ta ra lồn góc kia. Vừa ra là ở góc kia. Nhiều. Mạnh ơi. Mạnh ơi. Lúc đầu là thằng nào đấy? Mạnh. Anh Bảo đây. Tuần Bảo béo thì tờ đấy không biết đánh đá thì đá mà phải lột thêm người. Huy đâu? Huy. Anh ơi. Anh ơi. Anh. Cổ lắm rồi à. 8-9 cổ chưa? Cái đang đá gì thế to đi vào ạ. Anh Kiệt bảo là ra Chưa. ra hôm nay tự nhiên thấy lực em bảo là hôm nay em vừa mới về đến nhà. Câu thẳng vào em ạ. Trọng. Câu thẳng vào gôn. Ăn luôn. Thằng gôn đấy. Nghiền lắm. Chốt bây giờ. Đấy. Láng gì? Ô kìa. Ai nói sáng chó vừa tôi em ơi. Bảo tự động đá hay gì.
Giỏi. Kiểm điểm cuối nhảy lên lấy tay đập bóng. Đập luôn đi em thôi. Hai. Một. Bàn cuối là đủ. Bao địch mẹ. Con mẹ nó cao nó đánh đầu đấy. 3-0 rồi. Hôm nay mình nhìn hết. Ba không rồi. Trong sâu đầu trong gõ Anh kia qua hết rồi gì ạ? Nếu không vào thì vào thì vào mắt lằng nhằng. nó đứng ở trong một con Nó vào trong con rồi, không vào thì vào cái gì? Ông đánh đầu trong con Như quả thế không nhận vào nữa đúng không? Như đá xích cắt quả là vào hơn anh. Hơn anh mình cái đầu anh. Nó cao anh Nam. Nó cao đá. ông Anh có bỏ gôn khổ lắm rồi. không có lưới còn cháu chặt đầu. Không có lưới. Vào. Đấy đấy. Đi cầm với chuyện rồi, đi cầm. Đi chạy. Vâng. Mạnh vào đấy. Anh đi quả đang quay, anh đi. Quả đang quay. Khả năng nó lại như trận đầu tiên. 7-0. Mạnh lên, Sáu Bill mạnh lên. Ông có Thái nó không đá. Thái này không phải, không phải năm thế đâu. Mất Thái giống rồi. Thái nó đau ấy rồi mà, đau gối hay đau cổ chân rồi. Trước nó đau rồi. Bác không tha đâu, bác đá. Tốt lên hết, mạnh lên đấy. Giải một mình anh. Một mình anh chấp hết. Ô đi rồi. Không rồi. Chạy lên con bị đẩy. Chạy đi, không có bóng đâu. Anh phải bắt gôn đi. Bây giờ sau xem sướng. Hả? Mấy giờ sau xem sướng. Hả? Gỡ quả lấy dinh dự như vậy. Mình đi choáng Đấy đây. thì chân đô là chân sau để quay. Chùa này mình gặp Đình không biết nào. sân đèo nào vào đấy lên rồi. Bay bác cười em ơi. Son Đình vào à? Sao Đình vào mà? Son Đình thì nào? Son Đình trong chùa bên lại Đình chùa đi miếu. nó miếu vào. À xong giếng Chợ. Giếng chợ. Chợ chắc là con 4. Đây 4 rồi đây. Chả biết nào được. Lại toán to đùng. Sang chùa này chẳng có nhiều anh cao to thôi. Nó độc to nó đứng đầu nó đánh hôm trận đầu tiên là đánh 4 cái liền. Chả biết là gặp xong Đình chả biết. Cát này đấy. Biết à? Ôi, trời liền trêu người vậy. Tuân. Biên béo bên thì em vào giữa sân này.
Tuấn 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 Tốt đấy. đẹp trai đấy bằng luôn. Tuấn Phải toàn che cam. anh thì em video anh thì ơi Quay tiếp. tiêm gì có tiêm không luôn đến sáng thì tin vào cô em ạ. Qua đâu? Tuấn đẹp trai thành đi công an thành đi yếu thế nào sân dưới tổng tiền đâu thằng anh nào chứ thằng anh nào Nếu mà ấy thằng em thì chọn là đâu chỉ trong 1-2 em thằng anh như vụ thằng anh thì công an rồi, anh thì các nhà Tô Lâm đấy. Thằng anh thì các nhà Tô Lâm mà. đâu có một thằng lính mà Nhưng mà thằng anh là các nhà Tô Lâm đấy. với như trong một thằng đang lính thôi. Giờ thằng này, thằng anh này chơi được thằng Cô Đồng các nhà Tô Lâm. Đồng Sơn tụt vào giữa. Lắm ơi kề phát lắm Cho mạnh vào đá thế nào đấy? rồi thấy người anh thì tôi vậy hôm nay đố anh Hậu ở đấy có chắc luôn Đâu đứng cười mà phải ra anh. làm gì anh qua được Ông anh ơi, đâu đứng cười ra. cản phá nhiều mà nói cản phá quá nhiều luôn trong trận khó lắm rồi. Tốt. Cho anh thể tao đúng rồi 18 phút rồi 18 phút rồi Thoải mái đi đá. Không rác đâu rồi. Rác thôi chứ không vào à. Khó lắm à. Linh hôm nay chưa vào em Linh giờ hiệp 1 rồi, chọn hiệp 1 nhá. Xem đội này đơn giản nữa. Đá đơn giản đi, chứ qua em đập miền đi. Trời ơi, cái đó. Cái đó. Hai đôi. Miền ơi Miền cho thằng em Linh đã tí cho thằng em Linh đã thay tí Linh ra rồi. cho nó chạy tí cho sướng Lốt pha vào đây thay người được. Linh mới còn cho nó chạy tí không ạ đỡ mệt Thằng bệnh chỉ đạo kia vào lốt rồi, thế xong rồi. Thằng nào được đá. ô sao Anh nào ơi. Có sao? Nghe còi. Tôi muốn không được đá. Không nghe còi. Chưa còi đã đá. Chưa còi đá. Mày tự Anh chưa bảo. Cơ hội nó sẽ đến. Cái điều là mình cứ không định vào là nó sẽ thắng rồi. Mất 50 rồi. Đóng thằng Biên sau từ Biên đưa từ Biên đá ê ôi ôi chưa cảm giác bóng rồi bây giờ rớt không cảm em đó đâu gặp cho người đỡ trượt hết ai gần quá anh kia anh em nhả bạn anh nhả bạn anh còn ở đây cay ra đấy có thôi anh đùa
Liều thế anh được. Tao đã mỏi đâu mà, tao vừa đi Thanh Hóa về. Đi Anh được đợi qua anh rồi, đi đâu cũng Được cay ra. Là ngàn đó. mình phá được 2 quả bóng gần gôn. Thắng rồi, an tâm anh Thị ạ. An tâm. Vẫn là Diêu. Cái gì? Anh xin đến đi. Ngáo là gì? Nãy bắt đầu ngáo đấy. Đang hay ngáo lắm. Tăng động, hay tăng động. Ôi thằng con Trung Thích nó không đá nhỉ? Đó. À vợ rồi. À nó về rồi. Anh vừa thắng luôn anh. Rồi, đá kiểu đấy. Hỏi thay nhiều người lắm. Ê, đây Trung giảm cân nhiều ấy. Kia bé quá nhỉ? Cao chưa được m6. Con này ông thi. Cao chưa được m6, nặng chưa được. Vào! Đít mẹ vào ạ. Đấy, đùa. Đổ đi! Ba đánh một được chưa? Trời, truyền cho nó ghi bàn nhé. Thôi ngừng ngay thì nhá.